Dưới sự tương trợ của người này Thiết Thần mới có thể xung phá được quan thứ nhất, nhưng đáng tiếc do tâm của ông ta chưa thể như sắt thép nên uy lực tu luyện được có hạn, cũng bởi vậy Thiết Thần mới viết chữ lên móng tay chỉ điểm cho Hoài Không đến quấy nhiễu nơi này. Hoài Không theo lời Viên Giác vung thanh trượng gõ mạnh hết sức từng phát vào thiên môn, đáng tiếc trời cao đất rộng, những tiếng gió rít còn lớn hơn cả tiếng gõ, lẫn trong tiếng gió thì 9 lần gõ này chẳng thấm tháp vào đâu. Hoài Không, tâm Lucy của ngươi cũng chỉ có vậy thôi ư? Cả tiếng gió cũng át được đi tiếng gõ của ngươi, với khả năng như vậy thử hỏi làm sao gánh vác trọng trách chống chọi lại thiên kiếp được chứ? Hừ, ta không thể thất bại được. Thất vọng nhưng không chùn bước, chút hết ý niệm không thể quay đầu, Hoài Không dốc hết công lực toàn tâm vung trượng gõ vào cửa phát cuối cùng. Tiếng gõ lần này to như sấm vang trên bình địa, âm vực vạch rõ một đường rộng thẳng lên không trung, phát gõ này làm đám tăng ni ở Thiên Giang tự cũng nhìn thấy nghe thấy. A, trụ trì, từ thiên môn cách đây 1 dặm truyền tới tiếng gõ cửa nghe rõ mồn một. Thiện tai, không ngờ quyết tâm đăng thiên của thí chủ đó lại kiên quyết như vậy, thật là trời đã cảm động rồi ư. Phát gõ cuối cùng tạo ra tiếng động như sấm này đã làm cho cánh cửa của thiên môn có sự chuyển biến, từ đây những chuyện kỳ quái tưởng chỉ có trong tưởng tượng bắt đầu ùn xảy đến. Cánh cửa từ từ mở ra, từ sau nó xuất hiện một gương mặt dị hợm, sự xuất hiện của người này làm Hoài không khỏi kinh ngạc. A, phía sau thiên môn rõ ràng chẳng trời thì là biển mênh văn mông, sao lại có người xuất hiện từ đằng sau ấy được chứ? Không chỉ có Hoài Không kinh ngạc mà còn có một người nữa, người đó chính là Bạch Linh, cô ta đã bám theo Hoài Không đến đây và núp lùm từ xa quan sát. Chẳng lẽ thế gian thật sự có cửa thông tới trời sao, thật sự có thần giới sao? Ta là sứ giả của thần, húy danh Quỷ Tử Thần Mẫu, người thanh niên kia có chuyện chi mà muốn cầu trời. Người xuất hiện phía sau cửa thiên môn chỉ là một nữ nhân nhưng khí độ toát ra vẻ phi phàm thần bí, thấy được hỏi Hoài Không lập tức lên tiếng trả lời ngay. Dạ, vãn bối hy vọng thiên môn có thể giúp vãn bối luyện thành võ công tối thượng của bổn môn là luyện thiết thủ. Người thanh niên kia, ngươi có biết loại võ công thượng thừa luyện thiết thủ này là một trong thập đại khổ luyện kỳ công không? Nếu tư chất không đủ, thể phách khiếm khuyết thì sẽ vì gian khổ lúc tu luyện mà oằng chó. Người thanh niên, cớ gì ngươi cứ chọn loại võ công gian nan nguy hiểm này? Võ hải vốn vô biên, chưa hẳn phải cố sống cố chết tập luyện thiết thủ mới có thể đạt đến cảnh giới đỉnh phong tạo cực. Bởi vì chỉ có luyện thiết thủ mới có thể tuyệt đối khắc kẻ thù của tôi. Thì ra cũng chỉ là chuyện ân oán tầm thường này mà đến đây cầu trời. Ta nhớ hơn 10 năm trước cũng có một người tới cầu chúng ta giúp đỡ luyện thành thiết thủ. Người này thì cách có thể nói là kinh hết cả người, đáng tiếc tâm của y khi đó chưa đạt đến cảnh giới phải có để luyện thành luyện thiết thủ. Sau đó y tuy nhờ thể cách tốt mà tập tành thành toàn nhưng oai lực giảm đi rất nhiều. Người này họ Thiết, ngươi có biết y chứ? Bà nữ thần này nói hơi bị nhiều nhưng Hoài Không nghe ra không có sai nên đáp lại ngay. Đó là gia sư của tôi chính là muốn báo thù cho ông ấy. Thiên môn này vốn nhiều chuyện nên không gì là không biết, không có gì là không thể, nhưng phàm nhân muốn cầu trời thì còn phải xem tư xem cách trước. Người có thể cảm động được thiên môn mở ra, duyên đã có rồi nhưng còn tư cách. Là phải có tư cách gì? Hoài Không nghe thánh bà nói vậy thì liền hỏi gấp, nhưng đáp lại anh ta là một tiếng nói ồm từ phía sau lưng. Tư cách đó là còn sống dưới 2 chiêu của ta đây. Giật mình quay người nhìn lại Hoài Không thấy một hán tử vạm vỡ to con như thần đứng sẵn từ đằng sau lưng mình từ lúc nào. Chỉ với khả năng đến mà không gây ra một chút tiếng động nào thì Hoài Không đã biết người này có tu vị vượt xa mình rất nhiều. Từ tướng mạo và khí thế phát ra cũng đủ để người ta phải cảm thấy nghẹt hết cả thở. Bạch Linh dù đứng nhìn không chớp mắt nhưng chỉ khi người này hiện thân mới phát hiện ra. Người này thân pháp nhanh đến xuất thần nhập hóa, ngay cả ông ta đến đó bằng cách nào mình cũng không thể nhìn ra. Người có khí thế và tu vị kinh người như vậy trên thế gian không quá được 10 người. Người này chính là cửu địch đồng môn của Thiên Kiếm Vô Danh. Ông ta chính là Phá Quân. Thánh nữ lúc này cũng liền lên tiếng dọa nạt Hoài Không. Người này võ công cao tới đâu trong lòng của ngươi chắc đã đại khái biết được. Tiếp 2 chiêu này của y nếu không được thì nơi đến của ngươi sẽ là địa ngục. Đó sẽ là cái giá phải trả cho thế nhân tham lam khi cầu trời. Ngươi đã cân đo đong đếm cho kỹ rồi chưa? Hoài Không vừa trả lời vừa lui lại xúc thế đợi đối phương xuất chiêu luôn. Nếu lúc này tôi còn phải cân nhắc thì e rằng tôi thật sự không có tư cách gì để lên trời. Tiền bối xin mời ngài húp. Hảo tiểu tử, nghe Hoài Không nói vậy thánh nữ cũng phải thầm thán phục độ cứng đầu của anh ta. Tiểu tử, ta có đao kiếm song tuyệt, đao là thiên nhẫn còn kiếm là tham lang. Trước khi đi chết ta cho ngươi một cơ hội lựa chọn là được ăn chém bởi binh khí nào. Ông cứ tùy tiện đi, dù gì kết quả chả như nhau. Ngươi sai rồi, cách chết do đao kiếm gây ra là hoàn toàn khác nhau đấy. Ngươi đã quá coi thường và rẻ rúm tính mạng của mình rồi. Xem ngươi mặt cứ ngu ngơ đủ biết ngươi chẳng hiểu gì về kiếm.
Được, đã vậy thì ta sẽ lấy Tham Lang đưa ngươi đi một đoạn. Hãy xem Tham Lang phệ nhật của ta. Nói nhiều mà gặp phải hàng hậu nhân đầu đất nên Phá Quân đành tự chọn lấy binh khí để hành lạc. Tham Lang vừa xuất vỏ hào quang đã tỏa ra vạn trượng khiến cho người ta khó lòng nhìn thẳng, tâm phách lập tức như bị túm chặt lấy. Kiếm quang phát ra như con ma sói đói đã lâu ngày đang nuốt lấy mặt trời, trong nháy mắt cảnh vật xung quanh đã chìm vào trong một màu đen tối. Trong bóng tối vô biên ấy Hoài không chợt nhìn thấy một đạo hào quang lóe lên, nhưng chẳng phải là ánh bình minh đón chào sự sống ngày mới mà là kiếm quang đoạt mệnh. Thánh nữ đứng quan sát thái độ của Hoài không thì không khỏi cảm thán. Kiếm quang bổ thẳng tới đầu mà Hoài không vẫn không động, chỉ mới có một chiêu thứ nhất của Phá Quân mà anh chàng này đã không có đường chống đỡ rồi. Bạch Linh thấy Hoài không rơi vào tử cảnh thì la hoảng, cô ta đang muốn lao ra tương cứu thì bỗng có một bàn tay của ai đó túm lấy bả vai của cô ta giữ lại, kẻ tới này là ai vậy ca? Bên này Hoài không từ từ mở mắt ra thì đã thấy mũi kiếm kề ngay trước mặt, còn Phá Quân chả hiểu sao lại không đâm luôn cho gọn, chưa hiểu chuyện gì thì Phá Quân liền mở miệng nói. Hảo tiểu tử, những người bị bao trùm trong bóng tối do Tham Lang phệ nhật của ta tạo ra đa số đều bị hoảng loạn cực độ, sự hoảng loạn ấy khiến chúng tự lao vào mũi kiếm mà chết, bằng không cũng tự ngã xuống vực mà chết. Còn nhà ngươi lại có thể tâm bất động khí bất để ung dung đứng nguyên ở chỗ cũ, chắc là nhà ngươi đã ăn nhậu không ít tim gấu gan beo rồi đúng không? Chiêu kiếm khi nãy của tiền bối chỉ là ảo giác làm lóa mắt lòe bịp người ta chứ có gì đáng sợ. Hảo nhãn quan, nhưng chiêu thứ hai của ta thì dù cho ngươi có muốn tránh cũng không có tránh được đâu. Biết không thể ăn may thêm lần thứ hai Hoài không lập tức có hành động lạ. Tôi sẽ không chịu đứng yên chờ chết, tiếp chiêu đi. Thấy Hoài không bỏ thủ sang công làm Phá Quân thích chí vô cùng. Lý thú lắm, tiểu tử nhà ngươi dám ra chiêu trước ta, dũng khí này đúng là đáng khen, ta sẽ dùng thiên nhẫn để đấu với nhà ngươi, tiểu tử, ngươi nên biết trong suốt 10 năm qua người buộc ta phải đao kiếm tề xuất không có nổi một ai. Phá Quân vừa nói vừa tung ra chiêu tàn sát nguyệt trảm bá đạo vô song đoạn đôi Phạn Thiên Thánh Trượng trên tay Hoài không. Đường đao khoái tuyệt này như một vết rạch vạch tan màn đêm, Hoài không chiêu thứ nhất không may chó ngáp phải ruồi mà thoát được Tham Lang phế nhật. Anh ta đứng im chịu trận lại tự phá được, nhưng chiêu thứ hai này lại là một chiêu giết người nhanh nhất và hiểm nhất của Phá Quân, nó có tên là Thiên Tàn Sát Nguyệt Trảm. Hoài không rú lên kinh khiếp rồi choàng tỉnh, toàn thân anh ta mồ hôi nhễ nhại mơ hồ không biết đây là thực hay mơ. Mình vẫn chưa chết sao, một đao đó sao lại chưa phân mảnh mình ra làm hai. Ký ức kinh hoàng vừa ùa về thì bỗng dưng ngực của anh ta lên cơn đau nhói, vết thương này tất nhiên là do Tham Lang gây ra. Nghe có tiếng người bước vào Hoài không liền cất tiếng hỏi. Đây là nơi nào vậy? Đây là Hàn Xá. Người vừa đáp lời của anh ta là một thôn nữ còn rất tươi trẻ. Cô ta bước vào trên tay bưng một thau nước. Chỗ chúng ta ở hẻo lánh heo hút hiếm khi có người ngoài tới. Huynh có thể yên tâm ở đây mà dưỡng thương. Cô nương, tại sao tôi lại ở đây? Là cô đã cứu tôi. To be continued.